First and foremost, a very good evening to you. Trước tiên thì anh Văn Trần chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ. Before I begin, I want to ask you a very serious question today. Trước khi bắt đầu thì anh muốn hỏi mọi người một câu hỏi rất là quan trọng. Tối nay men được đẹp trai không? Beautiful. Okay, I want you to turn to your neighbor, tell them, say, you look gorgeous today. Alright, for those of you you look gorgeous today. Okay, for those of you who do not know, today seems like my wedding. I don't know why all the guys are wearing white like me today. Like you? Like you? All the guys wearing white, please stand up. Thank you. Just yeah, and Matsu, you look so good with the tie today. For those of you ladies who do not know, Matsu is still available. But he's a bit shy, so you have to be more 主动. Anyway, take note of this date, 28 and 29 of June. Mọi người nhớ vào ngày 28 và 29 của tháng 6. Alright, we'll be doing a charity trip to Dong Nai, is it? Sorry, Chi An. Chúng ta sẽ có một chuyến đi tình nguyện đến Trị An. So don't just get ready yourself, get ready your money. Mọi người hãy chuẩn bị tất cả những gì cần thiết. Money not for me, money for the underprivileged, for the kids. Although they are as cute as me, I know. Yes. Có gì đúng không? Em đã biết. Alright, and Quý Đào will be the one in charge for this project. If any of you would like to join her to help us plan for this event, look for her, please. Chị Quý Đào sẽ là người chịu trách nhiệm chính cho mạng này, cho nên là ai muốn tham gia thì có thể liên hệ chị. Give her a round of applause, please. Quý Đào ai hả? For those of you who do not know, Quý Đào is also single, also available. Chị Quý Đào vẫn còn độc thân. I remember her nickname for a guy is Nobita. Nickname của anh em là Nobita. Anyway, just jokes. Are you ready for tonight? Mọi người sẵn sàng chưa ạ? Yes, but I'm not ready because none of you say I'm handsome yet. Beautiful. Beautiful is not handsome. Cute. No. Cute in Singapore means ugly but adorable. Okay. First thing I want to highlight you today is we are talking about this thing called placebo effect. Hôm nay chúng ta sẽ nói về một chủ đề, đó chính là hiệu ứng giả dược. Recently I read an article that says if you put your hand together and squeeze 5 times. Anh Văn từng có đọc trong một cái bài nghiên cứu rằng nếu như mà mọi người nắm cái bàn tay của mình Alright, it says you will feel refreshed and energetic again. thì chúng ta sẽ cảm thấy thoải mái và có năng lượng. So tonight when you are feeling sleepy, I want you to do this whenever you are feeling tired. Cho nên là ai mà cảm thấy mệt mỏi thì cứ làm như thế này. And then after that you can tell me if this work. Và mọi người có thể nói cho anh Văn Trần biết xem cái này có hiệu quả không. But anh Trung, keep your hands to yourself. Don't go to Jin Dung and. So last week we talked about the word willingness. Tuần trước thì chúng ta nói về cái từ sự sẵn lòng. Alright, I say how some of us choose to obey out of fear rather than love.
một số trong chúng ta thì chọn cách nghe lời dựa trên cái nỗi sợ của mình. I say many of us, we ask the question, do you follow your heart or do you follow your mind? Câu hỏi đặt ra là mọi người đang nghe theo trái tim hay là tâm trí của mình. And I say it's not about following your heart or mind. Và anh Văn nói không phải vấn đề là nghe theo tâm trí hay là trái tim. More importantly is what's inside your heart, what's inside your mind. Điều quan trọng hơn là cái gì nằm trong tim và trong tâm trí của mình. And today when we read the story, you will notice how fear plays a big part in this prisoner's mind. Và khi mà đọc câu chuyện này thì các bạn, mọi người có thể thấy là cái nỗi sợ nó đóng vai trò lớn như thế nào trong cái sự tù túng này. In fact, I believe it's not just for this. Come, I believe her. Come, you can do it. Alright, let's go. In fact, I believe not only for the prisoner, I believe it's for many of us. We struggle with fear in our mind. Không chỉ là những cái người bị giam tù mà tất cả trong chúng ta ở đây đều có một cái nỗi sợ trong tâm trí. How many of you feel you struggle with fear? Có ai cảm thấy là mình đang chật vật với nỗi sợ của mình không? I struggle too. I fear I cannot get married. Chật vật vì nghĩ là mình không thể có vợ. But thank God, I look at anh Trung, he's older than me. May cho anh Vincent là anh Trung già hơn em. Even though he's not as good as me, but look, he can attract chị Dung. Wow. Dù không có đẹp trai bằng anh Vincent nhưng mà anh Trung vẫn có chị Dung. Alright, so I want to go straight to the first question for today. Chúng ta sẽ có câu hỏi đầu tiên trong ngày hôm nay. What's the difference between placebo and nocebo effect? Sự khác biệt giữa hiệu ứng giả dược và hiệu ứng phản dược là And which is more prominent in our life? và hiệu ứng nào xuất hiện nhiều hơn trong cuộc sống của chúng ta? What do you think? Placebo is more prominent or nocebo is more prominent? Mọi người nghĩ sao, giả dược hay là phản dược, cái nào phổ biến hơn? But I think most of you don't even know what is placebo and nocebo yet, right? Yes. Đa số mọi người đều không biết hai từ này thế nào. That's why I prepared the first slide for you. Vậy đây sẽ là cái phần để giải thích. Placebo effect is when someone experiences real positive mental or physical outcome. Hiệu ứng giả dược là khi một người trải qua những cải thiện thực sự và tích cực về sức khỏe. Alright, especially after they receive a treatment that has no therapeutic value. Đặc biệt là sau khi nhận được một phương pháp điều trị không có giá trị chữa bệnh thực sự. For example, maybe I give you a candy and I tell you this is medicine. Ví dụ anh đang đưa cho mọi người một viên kẹo và nói đây là thuốc. And after you take that candy, you believe you will get better. Và sau khi mọi người ăn viên kẹo đó, mọi người nghĩ là mọi người đã khỏe hơn. Alright, that's placebo effect. Thì đó là hiệu ứng giả dược. Alright, it can work as a candy, it can also be using my words. Không chỉ là những viên kẹo mà còn có thể là lời nói. For example, I can say, I believe in you, and through my statement, it brings hope into your life. Ví dụ anh Văn Thành có thể nói tôi tin vào bạn, thì qua lời nói đó bạn cũng có thể tin vào chính mình đó. History of placebo is quite interesting. Lịch sử của hiệu ứng giả dược thì khá là thú vị. It's a Latin phrase that means I will please or I will make someone happy. Nó là một cái từ Latin, có nghĩa là tôi sẽ làm vừa lòng bạn. It actually came from this Catholic Latin Bible that says, I will please the Lord in the land of the living. So actually it's a Bible verse. Cái này thì nó đến từ Kinh Thánh và có nghĩa là tôi sẽ làm hài lòng Chúa trong cõi người sống. Alright, and then in the 18th century, doctors used placebo to describe treatment given to make patients happy. Và trong thế kỷ 18 thì các bác sĩ bắt đầu dùng từ placebo để chỉ những phương pháp điều trị nhằm hài lòng bệnh nhân hơn là chữa bệnh. What it means is that during that time, patients have a preference, and through their preference, doctor work through it. Và trong thời điểm đó thì mỗi bệnh nhân đều có một cái sở thích riêng, một cái mình thích hơn và bác sĩ sẽ dựa trên đó để mà chữa bệnh. Alright, for example, maybe some of you are afraid of injection. So the doctor will say, no injection. I give you maybe some ointment, something to apply. Ví dụ có nhiều người thì sợ tiêm thì bác sĩ bảo là không tiêm nữa, bây giờ mình dùng thuốc bôi. Any of you here afraid of injection? Có ai ở đây sợ tiêm không?
I choke really. Okay. No wonder you look like a baby. Next thing. Alright, and interestingly, we have this thing called placebo singer. Có một cái rất là đặc biệt là có chuyện người than khóc chuyên nghiệp. Yeah, I think Vietnam we also have this. Ở Việt Nam cũng có thể. Very good salary if you want to work in China. Wow. Cái này nghề này lương rất là cao. Alright, the salary is like half an hour you earn 1 million Vietnam đồng. Chỉ còn cuối 30 phút thì một người kiếm được 1 triệu đồng. Let me see. Here whose face got a potential. Khả năng là nghề này. Izumi is the best. Izumi. Okay, next slide please. And one is nocebo. Nocebo is the opposite when negative expectation cause real or harmful symptom, even though the treatment is not real. Hiệu ứng phản dược là gì? Là khi những kỳ vọng tiêu cực gây ra các triệu chứng thực sự và có hại, ngay cả khi phương pháp điều trị là vô hại hoặc là giả. One good example I can give you is, I think Asian culture we have that. Có một cái ví dụ đó là ở trong văn hóa phương Đông thì có cái hình của búp bê. We got a doll. I put maybe coin and then I take the thing. Có một con gọi là hình nhân thế này thì mình có thể làm bất kỳ điều gì với nó, mình có thể cắn kim hoặc là làm gì với nó. So that's a dramatic example, but generally a lot of us, through negative words, we start to believe, even though those negative words might not be true. Thì nó cũng áp dụng với một số chúng ta tin rằng những cái lời tiêu cực nó đúng với bản thân mình. In fact, in Latin, nocebo means I will harm. Và trong tiếng Latin thì nó sẽ có nghĩa là tôi gây hại. So some of you might be thinking, is this real, is this fake, or is this just our mind playing tricks? Mọi người có thể suy nghĩ rằng có thể không biết là cái này nó thật hay là giả hay là tâm trí nó đang chơi đùa với mình. So I show you a real life example. This person is called Mr. Right and he has cancer. Đây là một người đàn ông có tên là White và ông ấy có bị bệnh ung thư. By the way, this is a real story that happened in 1958. Và đây là một câu chuyện có thật đã xảy ra vào năm 1958. So Mr. Right has cancer. He was about to die. But there is a new medicine which they told him, do you want to try? Ông Wright có mắc một căn bệnh ung thư và đến giai đoạn cuối và các bác sĩ nói rằng có một loại thuốc mới có thể chữa được. Interestingly, when he tried the medicine, within a few days, his cancer actually almost completely disappeared. Và điều kỳ diệu là sau khi mà uống cái loại thuốc này vào chỉ với một vài ngày sau thì cái bệnh ung thư nó đã thuyên giảm hẳn. However, he read the newspaper saying that, oh, this medicine actually wasn't good for cancer. Nhưng mà người đàn ông này lại đọc một tờ báo nói rằng là cái loại thuốc này không hề tốt cho bệnh ung thư của mình. You know what happened to him? His cancer relapsed. Và điều xảy ra là cái bệnh ung thư lại bắt đầu tiến triển. So his doctor came up with a plan. Và ông bác sĩ của người đàn ông này đã có một kế hoạch. He came privately to him and said, we created a new version that works now. Và ông ấy bí mật gặp người đàn ông này và nói là chúng tôi đã có một phương thuốc mới. They gave him an injection, but actually this injection was just vitamin water. Và cái thuốc này nó là thuốc tiêm và thực chất thuốc tiêm này chỉ là nước vitamin. And as you expect, he completely recovered. Và điều kỳ lạ xảy ra là cái phương thuốc này nó làm cho cái bệnh của người đàn ông thuyên giảm. Unfortunately, this doctor did it without the permission of the Medical Board of America. Và cái ông bác sĩ này đã thực hiện cái quy trình này mà không có cái sự đồng ý của cấp cao trong bệnh viện. So the Medical Board of America released a statement saying that this medicine is fake, it doesn't work. Và những cái người cấp cao ở trong Bộ Y tế phát ra thông báo rằng là cái thứ thuốc này thực ra là không có tác dụng. And you know what happened? Và điều gì xảy ra tiếp theo? He died. Và cái người đàn ông đó đã chết. Yeah. So this is the first serious story that psychology, medical board start to realize that actually mind and body are connected. Và đây chính là cái câu chuyện mà đã khiến cho các nhà khoa học phát hiện ra rằng là tâm trí và cơ thể của chúng ta có sự liên kết với nhau. So maybe some of you realize that Menton, 1958, most of us here
not even born. Và nhiều người trong chúng ta chưa sinh ra trong cái thời điểm 1958. So another case in 2009 in Australia, if I didn't remember wrongly, they tested 3 group of patients with knee problem. Và vào năm 2009 ở Úc thì người ta làm thí nghiệm với 3 bệnh nhân có vấn đề với đầu gối. So same, first group they do the real surgery, second group they do half surgery, third group they pretend to do the surgery. Và 3 nhóm thì nhóm đầu tiên người ta làm phẫu thuật toàn bộ, nhóm thứ hai là làm phẫu thuật một nửa và nhóm thứ ba là chỉ giả vờ làm phẫu thuật. And I think you can predict the result. In fact, surprisingly, the third group who didn't went through the surgery became better than the first two groups. Và điều kỳ diệu xảy ra là cái nhóm thứ ba, cái nhóm mà bị làm giả cái phẫu thuật thì lại phục hồi nhanh hơn. Alright, so this is not joking matter where we are, trying to create a fake theory for you to believe. This is not a lie. It's not something to tease you. Đây không phải là một lời nói đùa, không phải một lời nói để mà trêu các bạn. Alright, this is a real scientific backed theory. Đây là một cái lý thuyết khoa học có căn cứ. So what I want you to know today is this: placebo effect show the power of believing to heal. Và tóm tắt lại là hiệu ứng giả dược cho thấy sức mạnh của niềm tin trong việc chữa lành. So nocebo is the opposite. It's the power of belief to do harm, not only to others, but more importantly yourself. Và ngược lại thì hiệu ứng phản dược cho thấy sức mạnh của niềm tin trong việc gây hại không chỉ chính cho người khác mà còn cho bản thân mình. And Mr. Wright was healed when he had hope, but he became destroyed the moment he lost hope, or in another word, despair. Và ông Wright trong câu chuyện vừa rồi được chữa lành bởi hy vọng và bị hủy hoại bởi sự tuyệt vọng. So today I want to ask you, how many of you are struggling? Maybe because you have given up on the word hope. Và anh chứng cho rằng nhiều người trong chúng ta nay đang chật vật bởi vì chúng ta đang từ bỏ hy vọng. Okay, and because of this word hope, some of us have fallen into nocebo rather than placebo. Và vì cái chữ hy vọng này thì nhiều người trong chúng ta đang dần tiến tới cái hiệu ứng phản dược hơn là hiệu ứng giả dược. So my next question for you is, why do some of us believe more in nocebo rather than placebo? Và câu hỏi đặt ra là tại sao nhiều người tin mạnh hơn vào hiệu ứng phản dược hơn là hiệu ứng giả dược? What do you think? Anyone? Mọi người nghĩ gì ạ? Fear of the outcome. Fear of the outcome. Very good. Anh Trung nói là nỗi sợ về cái kết quả. What else? From their own experience. From the past experience, your own experience. Chị chia sẻ rằng là có thể là từ trải nghiệm quá khứ. Anything else? A lot of bad person to blame everyone. A lot of bad person, bad stories, negative people. Có rất là nhiều câu chuyện nói xấu và những người xấu. I think it's our survival instinct to just be cautious in everything. Very And true. like everything happens, you always think of the worst outcomes in order to try your best to avoid it or Yes. to make it happen later. That's true. Yep. Có thể là do bản năng sinh tồn của chúng ta luôn có một cái suy nghĩ là đề phòng, luôn đạt được cái kết quả. Anyone else? Me? So I think the feeling of hurt is easier to feel than feeling of happy. Very good. Anh cho rằng là cảm giác bị tổn thương thì dễ cảm nhận hơn là cảm giác hạnh phúc. In fact, when we go through pains, we have scar. Và thực ra là khi chúng ta đi qua trải qua nỗi đau thì chúng ta sẽ có những vết sẹo. But when we go through happiness, you don't have something to give you the memory. Và trong khi đó khi mà mình trải qua hạnh phúc thì mình không có gì để mà nhớ. But on the other hand, have you asked yourself, if you are capable of thinking something negative, why is it so hard to think of something positive? Các bạn đã bao giờ tự hỏi bản thân là nếu như mình có khả năng nghĩ về những cái điều tiêu cực, vậy tại sao mình không có khả năng nghĩ về những điều tích cực? Anyone? Có ai có suy nghĩ? Anh Trung. The negativity will affect us, but the positive would
bad control with good people. Can I say that subconsciously, perhaps some of us feel we deserve bad thing more than good thing? Có thể là sâu bên trong nhiều người trong chúng ta tin rằng chúng ta xứng đáng nhận được những cái điều xấu, những cái điều tồi tệ hơn là những điều tốt. Possible? Think about it. There's a name for that. Alright. Anyone else? Anything to add? I think about the media, they always use the negative thing to encourage something or try to force customer to buy more. That's true. Anh có nghĩ về truyền thông người ta thường là đưa những cái nội dung mà mang tính tiêu cực để có thể là thu hút khán giả. Very true. Anyone else? Anything to add before I move on? We can say that prepare for the worst, not prepare for the best. Prepare for the worst. We don't say prepare for the best. Or prepare for good. Very true. Chúng nói là có một cái câu là chúng ta luôn phải chuẩn bị cho những gì tồi tệ nhất, không phải là chuẩn bị cho những gì tốt nhất. In fact, the society, when you expect something good, they will call you naive. Trong xã hội hiện nay thì nếu chúng ta kỳ vọng vào một cái điều gì đó tốt đẹp thì người ta sẽ nói mình là quá là ngây thơ. Yeah, but when you prepare for the worst, they say, wow, very good. Nếu như mình làm điều ngược lại thì người ta sẽ khen mình. Lúc làm chung. Anything bad here? Alright, in my opinion, again, I come back to this word. I feel it has to do with despair. Và quay trở lại đây thì anh Văn từng nghĩ rằng cái từ này nó liên quan đến chữ tuyệt vọng. Because another word for despair, previously I always talk about is the word repair. Và trở lại với từ tuyệt vọng thì chúng ta có cái từ gọi là sự chuẩn, không Repair. Repair. Alright, and I highlight. Oh, my cute friend is here. Alright, and I say, whether is it repair or despair, there's the word pair, P-A-I-R. Dù là từ tuyệt vọng hay là từ sửa chữa thì trong đó có cái từ gọi là pair. Alright, when I say pair, it means you have to be a couple or you need to be connected with someone. Từ pair này có nghĩa là chúng ta phải bắt cặp với một ai đó, cặp đôi. Yet through society, through your bad times, what most of us end up with is isolation, solitude, and so forth. Alright, what happens to most of us through your bad experience is you end up being alone, you live in isolation, you being by yourself. Đối với tất cả chúng ta thì thường là khi mà trải qua nỗi đau thì chúng ta thường kết thúc trong cái việc là sống một cách cô độc. Alright, so what we truly need is to be reconnected to others, to reconnect with society, then hope will reappear. Điều chúng ta cần làm là chúng ta phải tái kết nối với mọi người, với những người xung quanh của chúng ta, với xã hội. For example, how many of you here like me, you want to get married, but you are single? Bao nhiêu người giống anh Văn Trần là muốn kết hôn nhưng mà đang độc thân. But can you imagine if every day you stay at home, every day you don't talk to people, how are you going to find a partner? Nếu như mà mọi người tưởng tượng mọi người hàng ngày đều ở nhà, không có giao tiếp với ai thì làm sao có thể tìm được người yêu? So I always believe when you start to show up, that's where opportunity comes. Vậy nên anh Văn Trần tin rằng mọi người phải liên tục xuất hiện trước mặt mọi người, trước mặt xã hội để mới có cơ hội. Đúng không anh Trung? Tinder. Tinder. Anyone know what is Tinder logo? Yeah. That's why you get burnt your hair like this. Just kidding. Alright, emotionally despair will feel like this. All this you can read yourself, you feel exhausted, you feel meaningless, you feel trapped. Cái sự tuyệt vọng về mặt cảm xúc thì nó sẽ có nhiều cái, ví dụ như là sự bất lực sâu sắc, kiệt sức về mặt cảm xúc, cảm giác vô nghĩa, cảm thấy bị mắc kẹt hoặc thất bại, hoặc là có thể trạng thái cảm xúc tạm thời, hoặc là tình trạng tâm lý lâu dài. Alright, it can be temporary or it can even happen or leads you to depression as well as traumas. Và những cái tình trạng như này có thể liên quan đến trầm cảm hoặc là chấn thương tinh thần. And I want to emphasize again, the origin of this word is very interesting.
Và anh muốn nhấn mạnh lại thì cái nguồn gốc của từ này rất là thú vị. Once again, it's a Latin word. It actually creates the English word called desperate. Và cái từ gốc Latin này nó tạo ra một cái từ mới, đó chính là desperate. Alright, it means you go down, you come down from hoping. Và nó có nghĩa là chúng ta rơi vào cái đáy của sự. Anyone know what is desperate in English? Có ai biết từ desperate trong tiếng Anh nghĩa là gì? What is desperate in English? Hopeless. What else? There's another meaning for desperate, apart from hopeless. Ngoài từ hết hy vọng thì còn một nghĩa khác. Actually, desperate can mean you want something very much. Desperate còn có nghĩa là chúng ta khao khát cho một điều gì đó. Alright. For example, I say, "Wow, I'm so desperate to get married. Every day I think about marriage." Ví dụ như là anh Văn Trần luôn khao khát là phải kết hôn. But have you realized that because you are desperate, it creates anxiety in you? Và bởi vì chúng ta khao khát nên chúng ta thường có một nỗi lo. And it's part of our environment because we grow up in a society now whereby everything is asking you to go faster and faster and faster. Và cũng do là môi trường chúng ta lớn lên trong một xã hội mà luôn đòi hỏi chúng ta phải làm thứ nhanh hơn. Alright, to the point where we become destination addicts, which means you are only looking for outcome, you don't know how to enjoy the process. Và cái hệ quả là chúng ta lúc nào cũng nhìn về cái mục đích, cái điểm đến mà không có biết tận hưởng cái quá trình. In fact, when we talk about the word wait, it's supposed to mean you wait patiently, you wait with hope in your life. Và khi mà chúng ta nhắc đến từ đợi thì chúng ta thường nói về sự đợi cách kiên nhẫn. But now, when it comes to the word wait, wow, most of you no patience, đúng không nhá cả? Và giờ khi mình nhắc đến cái từ chờ đợi thì hầu hết trong chúng ta đều không thể làm. Alright, how many of you here feel you are not a patient person? Có ai ở đây cảm thấy mình không phải là một cái người kiên nhẫn? Very honest. Most of my guys very impatient. My ladies surprisingly very patient. Và số người nam thì không có kiên nhẫn. And I always say this, I say, have you noticed even instant noodles takes 3 minutes. Wow. Và kể cả mì gói thì cũng mất 3 phút để có thể nấu chín. We call it instant. What is instant? Instant means now. Yet you also need to wait 3 minutes. Instant có nghĩa là ăn liền, ngay lập tức. Okay? And in Singapore we have this famous quote. It says, rush to wait, wait to rush. Ở Singapore có một câu nói rất là hay, vội vàng để chờ để vội vàng. And at the end of the day, we don't even know what are we rushing for. Và đến cuối ngày thì chúng ta cũng không biết được là mình đang chạy đuổi theo cái gì. Can I also challenge you? Many of us, we think our situation is hopeless. Có nhiều người trong số chúng ta thường cảm thấy cái hoàn cảnh của mình thật là tuyệt vọng. But when you take a deep breath, you breathe, you slow it down, have you realized that actually your situation might not be that bad? Nhưng mà khi chúng ta hít một hơi thật sâu và bình tĩnh trở lại thì chúng ta có thể thấy là cái hoàn cảnh của chúng ta không đến nỗi tuyệt vọng như thế. Unfortunately, most of us, we fall into the trap of using a magnifying glass. Tuy nhiên có nhiều người trong số chúng ta rơi vào một cái bẫy, chúng ta dùng một cái kính lúp to để phóng đại tất cả những vấn đề của mình lên. Alright. For example, as kids, we always used to play, right? We put our hands together to look far, right? Ví dụ khi hồi nhỏ chúng ta thường đặt tay lên mắt để giả vờ làm cái ống kính để mình có thể nhìn xa hơn. But now instead of using it to see far, you close up your view and block yourself. Và bây giờ khi mà lớn lên rồi, thay vì chúng ta nhìn xa hơn thì chúng ta đang che mắt và ta đang nhìn ở tầm dưới. That's why recently I tried to slow myself down. Đó là lý do mà anh Văn Trần đang cố gắng sống chậm lại. Every day I meditate on this passage before I start my day because I'm a very demanding and fast person. Và mỗi ngày anh đều phải thiền và tập sống theo cái câu nói này bởi vì anh là một người rất là sốt sắng. I say when you speak slowly, Manson, you become gentle. Anh nói với bản thân So mình you rằng speak softly, you become gentle. anh nói bản thân rằng là hãy nói một cách từ từ và chậm rãi.
Imagine you speak slowly, you become elegant. Nói như vậy thì anh có thể trở thành một người tinh tế hơn, điển hình hơn. Yeah, and when I speak with a pause, like now, it shows I'm in control. Và khi anh ấy ngừng nghỉ đúng lúc thì thể hiện rằng anh ấy là một người biết kiểm soát. And those of you who know I eat very fast also. Mọi người đều biết thì anh ấy là một người rất là nhanh và nhanh. Alright. But recently again I learned every time I eat, I chew 25 times before I swallow. Và gần đây anh để ý là mỗi lần ăn thì phải nhai 25 lần rồi mới nuốt. Yeah, I don't breathe out, it's like me. It should be count. I do count it. Yeah. Reason is because they believe that when you slow down your eating, your glucose, your sugar level will go down. Và một nghiên cứu phát hiện ra rằng mình ăn càng chậm thì cái lượng đường của trong mình nó tăng chậm hơn. And when I slow down my eating, I got more time to look at girls. Khi anh ăn chậm hơn thì anh nhìn cái Hello, please, I'm not like hi, not like anh Trung. When I meet guys, I'm asking about life questions. giống như anh Trung là anh khác thì anh ấy nhìn gái thì anh vẫn suy nghĩ về cuộc đời. Alright, next question. Who or what influenced your mind the most? What do you think? Hỏi số 3 là ai hoặc điều gì ảnh hưởng nhiều nhất đến tâm trí của bạn? Anyone? Who or what influenced your mind the most? Matsu. Read out, yes. These my parents, especially my mother. You know, you gave her the same, both of you gave the same answer. Yeah. Earlier, she told me the same answer too. I don't know. Get the same parents. Yeah, of same parent. Oh. Một người bình tĩnh. Yes. What about you? Yeah. I remember you. You're from the void too. Yes. That's my friend. Parents as well. Okay. Anyone else? Different answers. What influence or affect your mind? Ai có câu trả lời khác không? Career. Career. Sự nghiệp. Sự nghiệp. What else? In the future? The future affects your mind. No, I mean like maybe my future wife. The future life. Vợ tương lai. Okay. Another desperate man like me. Anyone else? Give me one more. Shizun, what do you think? Anh Trung. Ôi giời ơi. Jujo. Yeah, by the way, those of you who want to buy some donuts, I recommend you to look for Jizung. Wow, very delicious, good pricing. Yeah, beautiful donuts too. Nếu ai có nhu cầu mua bánh donut thì có thể liên hệ chị Dung. Bánh rất là ngon. Nyaka, what about you? What influence or affect your mind? The past and the Bible. That's the Bible. Interesting answers. Nuni, what about you? Very carefree. Wow, I like that. Alright, bro, next one. Personally, I believe the answer is you, and the answer is in you. Anh Văn Thực thì tin rằng câu trả lời là bạn và câu trả lời nằm trong chính bạn. The truth is, we all have different answers on what affect or influence us. Sự thật là chúng ta đều có những câu trả lời khác nhau cho những cái gì mình đang. But I want to bring to your attention that in this generation, many of us believe strongly in knowledge is power. Và trong thế hệ ngày nay thì nhiều người trong chúng ta tin rằng kiến thức là sức mạnh. But have you realized that if knowledge is power, why are so many of us still struggling in life? Vậy nếu như mọi người tin tri thức là sức mạnh, vậy tại sao những người có tri thức vẫn chật vật trong cuộc sống hàng ngày của họ? In fact, we are one of the most knowledgeable, probably the most knowledgeable generation to date. Có thể là trong mặc dù là chúng ta là thế hệ mà có tri thức nhất đến thời điểm hiện tại. But sadly, when I look around me, I look at myself,
we don't seem to be that smart as a generation. Nhưng mà khi anh thấy nhìn xung quanh thì anh cảm thấy là mình không thông minh đến thế. Right? In fact, I think many of us make very bad decisions compared to past generations. Và anh nhận thấy rằng là nhiều người trong chúng ta đưa ra những cái quyết định rất là tệ hại so với những cái người mà cùng thời. Why do you think that's the case? Mọi người nghĩ rằng Why? Why are we in this situation whereby we have so much knowledge, yet we seems to be so hopeless about the future? Anh Trung. The more they know, the more they realize they have less knowledge. The more you know, the more you realize that you don't have so much knowledge. càng biết nhiều thì mình càng nhận ra là mình không có biết nhiều đến thế. What else? Hi. The more knowledge, the more option to choose. Very good. More knowledge, more option, more stress. Càng thông minh thì càng tri thức thì càng nhiều lựa chọn thì lại càng stress hơn. In the past generations, they don't have to choose wife. They just matchmake you. Now Tinder so much choice. You know why? Ngày xưa thì không cần phải nghĩ quá nhiều vẫn có vợ. Thời nay thì chúng ta có quá nhiều lựa chọn như ở Tinder. In fact, could it also be possible that we ourselves feel that we become a choice? Đôi khi chúng ta cũng tự nghĩ rằng là chúng ta cũng là một lựa chọn. And how do you feel when you become a choice? Và bạn nghĩ gì khi mà bạn trở thành một lựa chọn? So proud of it. Anh nghĩ anh được người lựa chọn đúng không? Yeah. Chosen one. Alright, I always say this, a ship doesn't sink because the ocean is so big. A ship, a boat, Anh Văn Trần luôn nghĩ rằng là một con tàu thì không thể chìm bởi vì đại dương. yeah. A ship doesn't sink because the ocean is big. A ship sink because the water comes into the boat. Mà con tàu chìm là bởi vì nước tràn vào trong tàu. It's the same with our life. Many of us, we have many knowledge, Cũng giống như là nhiều người trong chúng ta có tri thức, but we don't use that knowledge to help us. We ended up using that knowledge to stress ourselves. nhưng mà chúng ta không dùng cái tri thức đó để mà giúp cho chúng ta thường dùng tri thức đó để làm cho mình stress hơn. I also shared this story before. I say all of us have two wolves in your life. Wolf, con wolf sói. Chúng ta thường có hai con sói trong cuộc đời. I say one is very positive, always giving you a lot of good emotions. Một con thì rất là tích cực cho chúng ta rất là nhiều cái cảm xúc tốt. Another one is your negative wolf, a lot of bad emotions. Và con kia là những cảm xúc tiêu cực. Which do you think will win when they fight together? Con nào sẽ thắng khi mà chiến đấu với nhau? Very easy. So fast, all of them say negative, negative. Mọi người đều nói là con sói tiêu cực thì sẽ chiến thắng. The truth is, whichever wolf you feed, my dear. Câu trả lời thực sự là con sói nào được bạn cho ăn nhiều nhất thì sẽ thắng. In fact, we ourselves are the one who give labels to any situation that happen in our life. Chúng ta là người luôn dán nhãn cho tất cả những cái sự kiện trong cuộc sống của chúng ta. For example, you are caught in a traffic jam. Immediately, most of our mind will say, bad, bad, bad. Ví dụ khi mình bị kẹt ở trong kẹt xe thì chúng ta luôn tổn thương. Alright, and then if you walk on the street, you find 500,000 Vietnam dong. What will you say? Good or bad? Khi mình đi trên đường mình nhặt được tờ 500.000 thì đó là tốt hay xấu? So you see, we are very surface-minded human. Chúng ta là những con người suy nghĩ trên bề mặt, không đông cả. What if that 500,000, there is some disease you touch and you have some sickness in your life? What if your traffic jam can prevent you from meeting an accident? Vậy thì có thể là cái kẹt xe đó có thể cứu mình ra khỏi một cái vụ tai nạn. So what I'm trying to tell you here is a lot of times we create our own fear by giving labels before we see the full picture.
có rất nhiều người chúng ta sợ bởi vì chúng ta dán nhãn cho tình huống trước khi mà mình nhìn được toàn bộ mọi thứ. And in fact, I believe actually life, we don't need power. Và anh tin rằng trong cuộc sống chúng ta không cần có sức mạnh. You need power, next slide. You need power only when you want to do something harmful. Bạn chỉ cần sức mạnh khi muốn làm điều gì đó gây hại. Alright, otherwise love is enough to get everything done. Còn lại tình yêu là đủ để hoàn thành tất cả mọi việc. Think about it, when you need power is because you want to fight, you want to control, you want to be in a very strong position. Giống như là chúng ta chỉ cần sức mạnh khi mà chúng ta muốn chiến thắng, chúng ta muốn giành được quyền kiểm soát trong một cuộc tranh đấu. And why do you want to fight even harder and harder? It's because you are afraid you will lose your position. Chúng ta càng tranh đấu mạnh mẽ hơn bởi vì chúng ta có nỗi sợ là mình sẽ thua. Are we human or are we animals? Chúng ta là con người hay chúng ta là động vật? Because I know only animals in the animal kingdom, they fight for their territory, they fight for their survival. Vì những con động vật thì nó thường tranh đấu với nhau để giành thức ăn và lãnh thổ. So next, do you know why you are despair? Why you feel hopeless? Bạn có biết tại sao mình lại tuyệt vọng hay không? Because I think many of us here right now, as much as you might be pretending life is okay, Có nhiều người trong số chúng ta ở đây tin rằng giả vờ tin rằng cuộc sống của mình vẫn ổn. deep down inside you, you are not positive about the future. Nhưng mà sâu bên trong thì mình không có suy nghĩ tích cực về tương lai. Alright, we don't talk about love, even your career, even your health, even maybe your country or your family. You don't have a good opinion about it. Chúng ta không có suy nghĩ tốt về tình yêu, bạn bè, gia đình, cuộc sống. And do you know, let me show you the answer, why we are despair. I want you to look at this word despair. Và anh sẽ đưa câu trả lời cho việc tại sao chúng ta lại tuyệt vọng. You know, the answer is actually inside the word already. Câu trả lời nằm trong chữ despair. Alright, let's see, I shift away the D, I create a new word. Bro, you press again. Alright, press again. Yep, keep going. Keep going. Alright. What I'm trying to tell you here is that why many of us are despair is because we are looking for people to constantly praise us. Có nhiều người cảm thấy tuyệt vọng bởi vì chúng ta luôn kỳ vọng người khác sẽ khen mình. We have this ego in us that when we are being praised, we feel we are loved, we feel we are good enough. Chúng ta có một cái tôi ở trong mình khiến chúng ta tin rằng chỉ có khi được người ta khen thì chúng ta mới được yêu. But the moment you stop being good, you feel people don't love me, people don't accept me, people don't want me. Mà khi mà bạn làm một chuyện gì đó tại bạn không còn tốt nữa thì bạn lập tức tin rằng mọi người không còn yêu thương mình nữa. We feel we need to earn the love of mankind. Chúng ta tin rằng chúng ta phải đạt được tình yêu của mọi người. That's why we fight so hard, we work so hard. But the harder you work, the more tired you become. Đó là lý do vì sao chúng ta thường làm việc kiệt sức bởi vì chúng ta muốn được yêu thương. Alright? Any of you feel this way? Có ai cảm thấy như thế này không? That your ego is playing trick on you. Rằng là cái tôi nó đang chơi đùa với tâm trí của bạn. Alright? You don't have to put up your hands because I think, again, the answer is already in you. Mọi người cũng không cần giơ tay bởi vì câu trả lời đã nằm trong chính mọi người. But I just want to encourage those of you who are Christians like me, you know, right? Praise, when you sing praise to God, that's where you find hope. Nếu như ai theo tin Chúa giáo giống anh Trần thì khi mà chúng ta hát ca ngợi, chúng ta ca ngợi Chúa. And those of you who don't believe in religion, you know, in army, what do we do when we are hopeless? Với những ai không tin vào tôn giáo thì trong quân đội mọi người cũng biết người ta thường làm gì khi mà cảm thấy tuyệt vọng. Very good. When you are down, when you feel no hope, they sing to motivate themselves. They praise to motivate themselves. Khi
khi mà trong quân đội người ta tuyển chọn thì là thường hát quốc ca để vực dậy. So tonight after this session, who wants to go karaoke with me? Sau buổi hôm nay có ai? Just kidding. Alright. So I want to encourage you, Vietnamese. Karaoke is a big culture of you, but don't just go there and sing all your sad love songs. Karaoke là một cái văn hóa rất là hay của người Việt, nhưng mà đừng chỉ tới đó để mà hát những cái bài ca múa. Alright, we're gonna finish. Don't let what was meant to help you drown you. Đừng để những điều vốn dĩ để giúp bạn lại trở thành những thứ gì bạn xuống. What you are experiencing, your setbacks, those negative things, is not there to punish you, but actually to prepare you. Những cái khổ đau mình trải qua không phải những cái thứ mà trừng phạt mình, mà là những thứ giúp mình vượt lên. And for those of you, if you like the ocean, try, go to the beach, put up your hand, surrender, and just let go. Nếu như mà ai thực hiện thì mọi người có thể đến bãi biển và giơ tay như thế này và nói với bản thân mình, tôi tự do. Questions? Hi. I know that we are human, so we need more love. Yes. But in fact, we live in the environment. A lot of humans Yes. like to become animal. Very true. So how to play with it? Very true. Chúng ta là con người, hay chúng ta sống trong một xã hội mà có nhiều người lại biểu hiện như là động vật. Chúng ta tranh đấu thì làm sao chúng ta có thể đối mặt với một xã hội như thế? Well, you can go to the zoo. Alright, it sounds like a joke, but what I'm trying to say is, how do you protect yourself from animals? Làm sao chúng ta có thể bảo vệ bản thân khỏi động vật? Stay away, run away, you create a distance. Có thể chạy trốn, hoặc là có thể tránh xa. But human, we create a mind. If he is a lion, I want to be a tiger. I cannot be a tiny pussycat. Và nếu là con người thì chúng ta sẽ nghĩ nếu mà người kia là con hổ thì mình phải là con sư tử. So that's the problem. We see a lion, we want to fight. Và đó là vấn đề khi mà chúng ta thấy con sư tử thì chúng ta muốn chiến đấu nhau. That's why, guys, when you all have a traffic jam accident, right? Most of you, when you fight, you always. Why? You want to show your chest stronger, right? Hầu hết người Nam thì khi mà trong một cái vụ ẩu đả thì mọi người vẫn ngừng lên. Correct or not that? Any other questions? Anh Trung. Ming said he would use fake placebo effect if he feel better about the future. The reason that he know it's fake, Yeah. but he want to keep it going on. Is it a good? So life. Em định bảo là nếu mà anh áp dụng hiệu ứng giả dược vào trong cuộc sống và để mà tin vào cái tương lai nó sẽ tươi sáng, mặc dù biết nó là giả nhưng mà điều đó có tốt không? Have you heard of the statement, fake it till you make it? Mọi người đã nghe những câu làm giả bộ cho khi nó thành sự thật. Correct. I do believe fake it till you make it is a form of placebo effect. Và nó cũng là một cái hiệu ứng giả dược. Alright, but more importantly, can Ming keep that consistency? Và điều quan trọng là anh Minh có giữ được cái việc đó không? Sometimes he keep it himself. Sometimes he said that half whole is not true. Có lúc thì giữ được, có lúc thì bảo là nửa sự thật, không phải là sự thật. Half truth is not true. How about the truth is not true? Half of the truth is not true. Very true. It's not Hay á, chơi chữ với mình. That's why, do you remember last week I teach? I say we have this thing called facts, we have this thing called truth, and in the middle we have this thing called gray area, your reality. Trước chúng ta có về Vùng sáng, vùng We have sự facts. thật và không facts and Let me help refresh your mind. Alright, we have this, facts. Here we have truth. sự thật và chân lý. Alright, in between we have reality. reality. Thực tại. Ở giữa chúng ta có thực tại. Alright, reality comes from the word real. What is real to you might not be real to me. Tại bắt nguồn từ cái chữ thật. Thật là khi mà cái gì thật với bạn thì
And last week I shared. Chưa chắc thật với tôi. Yeah, không sao. Last week I shared. I say the truth is very subjective. Nobody can promise me 100% what is the truth. Sự thật là nó rất là khách quan, nó Chủ quan. nó chủ quan. Facts, on the other hand, is objective. Thì nó lại khách quan. Fact one, because if I tell you 1 plus 1 equal 2, that's the evidence. You cannot deny it. Very objective. Khách quan là khi 1 cộng 1 bằng 2 nó không thể nào chối cãi được đó. So the problem with many of us is we focus on what is the truth, what is the facts, but we ignore what is real in our life. Nhiều người thì thường quan tâm đến sự thật và chân lý mà không quan tâm đến thực tại. That's what happens when you have so much knowledge but you don't have wisdom. Đó là khi mình có nhiều kiến thức nhưng mình không có sự khôn ngoan. I promise you, many of us have knowledge about things that is not needed or related to our life. Nhiều người chúng ta biết những thứ mà nó không liên quan đến cuộc sống của chúng ta. For example, some of you study dinosaur. Ví dụ nhiều người học về khủng long. Some of you watch TikTok how to dance like a Blackpink sound. Nhiều người lại thích xem TikTok để nhảy giống Blackpink. Alright, or in the middle of the night, sometimes I will go and study how to tie a rope when I'm stuck in the jungle. Nửa đêm học cách để Yeah. cột dây. So I have a lot of knowledge, but I don't use my knowledge in the right reality of my life. Và có nhiều kiến thức nhưng mà không biết áp dụng vào thực tế của chúng ta. You only have 24 hours a day. Chúng ta chỉ có 24 giờ một ngày. Alright, motorbike, we always talk about this, right? Easy. You know ICC, right? Xe máy thì chúng ta thường nói về CC. Some of you are like me, 50cc. Some of you are maybe 100, 125. Alright? But the problem is you keep adding without removing. You can understand what I'm saying? Again, all of us, we have our memory, our time, our space. You keep want to add more knowledge without removing to create space. Chúng ta có bộ não, chúng ta chỉ muốn tiếp thu thật nhiều mà không muốn lại bỏ bớt đi. So my challenge to you, when you are from the age of 15 to 30, you are always learning. I'm still learning even though I'm 31. I come back to that. Từ 15 đến 20 thì chúng ta vẫn đang trong giai đoạn học hỏi. When you hit the age of 31 onwards, I challenge you to unlearn. Và khi chúng ta 31 tuổi trở lên thì anh thử thách mọi người là chúng ta phải bỏ bớt. Bỏ học thôi. Of course, this is just a general guideline of the age. Đây chỉ là một cái hướng dẫn chung dựa trên độ tuổi. You think about it, you go to school, you learn about math, science, philosophy, so many subjects. Chúng ta đến trường chúng học nhiều thứ như là toán, khoa học, văn, tiếng Anh. How many subjects are you still needed to use in your daily life? Đến bao nhiêu môn thực sự chuẩn bị với bản thân mình. Alright, so some of us, you say, I want to learn tiếng Trung, but you don't even need it in your life right now. Why are you studying tiếng Trung? Nhiều người bảo muốn học tiếng Trung nhưng mà lại không biết về tiếng Trung như nào trong cuộc sống. Alright, you learn a lot of things that is not connected to your job or your future. Chúng ta học rất nhiều thứ mà không liên quan đến công việc và tương lai của mình. That's why you fear, Bởi vậy chúng ta mới sợ. because you are not prepared. Bởi vì chúng ta không được chuẩn bị. You prepare for something that is not part of your life. Chúng ta luôn chuẩn bị cho thứ gì đó mà không liên quan đến cuộc sống. Any other questions? Còn câu hỏi nào nữa không? No questions? Me? So it's not a question. Just disagree with the thinking that the power only need for harmful. Yes. Power is like this for everything. It's just about like how you use it. Yes. Yeah. Very true. Yeah. So you are saying that power is, you disagree that power is only for harmful, right? Yeah. Understand. Anh Vinh không đồng ý quan điểm là sức mạnh là chỉ dành cho những thứ có hại, mà sức mạnh là dành cho tất cả mọi người.
welcome to the void. Because at the void we always say there's no right, not say there's no. We don't focus about right or wrong. We focus about what's right or left. Ở The Void chúng ta thấy là không có đúng hay sai mà chỉ có trái và phải. Any other things? Còn gì nữa không? If not, I will see you when I come back from Singapore, my dear friends. Sau khi mà quay trở lại từ Singapore. Media team, you need to take a picture? Yes. Yes. Alright. So as you stand up, please go around, give each other a hug if you're comfortable, if not a high five, and then we take a group picture. High five. What happened? Thứ ba tuần sau, xin cái nữa. Xin cái nha. Mọi người ơi, sẽ đến sau cái anh chụp Want some donuts? Oh, I can't remember your name. Đây